Fan chúc mừng đám cưới Puka và Jin Tuấn Kiệt. Jin Tuấn Kiệt và Puka là cặp đôi đẹp của làng giải trí Việt. Đã hơn 4 năm kể từ khi hẹn hò, cả hai nắm tay nhau bước qua những chông gai của showbiz và rồi kết thúc bằng đám cưới viên mãn. Sau bao ngày chờ đợi, hôn lễ của diễn viên Jin Tuấn Kiệt và Puka đã được diễn ra tại thành phố Hồ Chí Minh. Gia đình, người thân và bạn bè toàn nghệ sĩ nổi tiếng đã có mặt chứng kiến giây phút trọng đại nhất của cặp đôi. Đám cưới của Jin Tuấn Kiệt và Puka được tổ chức tại khách sạn sang trọng với hai phần. Trong buổi chiều diễn ra lễ thành hôn riêng tư, tối đón khách và bắt đầu dạ tiệc. Không gian đám cưới của Jin Tuấn Kiệt và Puka được trang trí lộng lẫy nhưng không kém phần ấm cúng. Hoa tươi được bài trí khắp nơi, tạo nên khung cảnh nên thơ và lãng mạn. Trong ngày quan trọng của cuộc đời, Puka xuất hiện kiều diễm trong những chiếc váy cưới trắng tinh khôi, với lối trang điểm nhẹ nhàng không kém phần sang chảnh, xinh đẹp như cô dâu bước ra từ câu chuyện cổ tích. Trong khi đó, Jin Tuấn Kiệt diện vest lịch lãm, khoe vẻ điển trai ngời ngời. Cả hai đã rơi giọt nước mắt hạnh phúc khi bộc bạch tâm thư mà mình chuẩn bị cho đối phương. Jin Tuấn Kiệt và Puka. Trước đó, hàng loạt hình ảnh đám cưới của Jin Tuấn Kiệt và Puka trong hành trình rực rỡ đã khiến netizen thích thú. Mới đây, phía nhà trai có động thái công khai tình cảm khiến người hâm mộ cặp đôi không khỏi vui mừng. Jin Tuấn Kiệt có động thái thẳng thắn lên tiếng về khoảnh khắc trong đám cưới với Puka. Nam ca sĩ chia sẻ lại hình ảnh trong hôn lễ kèm dòng trạng thái: "Tặng em một bài thơ làm vội, làm thơ khó quá, thôi làm vợ." Bài đăng nhanh chóng nhận được sự quan tâm từ người hâm mộ, đa số không khỏi mong đợi vào ngày đàng trai rước nàng về dinh. Trước đó, trong hành trình rực rỡ, Puka và Jin Tuấn Kiệt khiến người xem thích thú khi vào vai cô dâu chú rể tiến hành hôn lễ tại chương trình. Gần đây, cặp đôi này liên tục vướng phải tin đồn hẹn hò khi nhiều lần bị phát hiện diện đồ đôi, check-in chung một địa điểm du lịch hay liên tục bị các đồng nghiệp trong nghề ghép đôi và hài hước tiết lộ về mối quan hệ tình cảm của cả hai. Puka và Jin Tuấn Kiệt cũng không ngần ngại tung hứng qua lại về vấn đề này, khiến người hâm mộ tích cực đẩy thuyền. Trong một lần chia sẻ trước truyền thông, nữ diễn viên gốc Đồng Tháp cho biết, mọi người cũng hay đẩy thuyền, mình già dặn rồi nên hơi ngại. Nhưng dần theo thời gian cũng thấy bình thường, mà thật ra đẩy thuyền với người đẹp trai nên cũng hãnh diện.